Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi sắp phạt vô số binh sĩ Tấn Quốc, Thần Nam đã phải đối mặt với lão quái Đào Nhiên, một cao thủ cận kề ngũ giai cảnh giới. Lúc này đây, hắn biết lời nói chỉ là thừa thãi, mặc dù vậy, hắn vẫn thử viện tới thân phận hộ quốc kỵ sĩ của Sở Quốc để dọa rằng nếu tại kinh đô Tấn Quốc hắn bị bức tử, hậu quả tất sẽ dẫn tới chiến tranh. Nhưng Đào Nhiên nào phải kể để tâm đến tiểu tiết đó, lão chỉ cười khẩy, khoác lên mình tấm áo thay trời hành đạo để che đậy dạ tâm. Hôm nay, lão ta quyết diệt trừ cho bằng được cái gai trong mắt. Biết không còn đường lui, Thần Nam thủ thế, chuẩn bị nghênh chiến. Lão gia hỏa kia cũng không nhiều lời, hai tay kết ấn, một hư ảnh bàn tay khổng lồ như xé rách hư không để chụp tới. Trưởng lực như bài sơn đảo hải cuồn cuộn ập đến, khiến cả quảng trường chấn động. Thấy vậy, lão giả Dương Lâm đứng cạnh vội xuất song trưởng tương trợ. Thần Nam cũng dốc toàn lực bình sinh mà phách ra một đao. Vậy nhưng, trước thực lực tuyệt đối, mọi sự chống cự cũng chỉ như châu chấu đá xe, trưởng lực và đao mang của cả hai bị nghiền nát trong khoảnh khắc. Thần Nam lĩnh chọn trưởng lực hung mãnh của đối phương, một ngụm tinh huyết lớn phun ra, thân thể hắn văng lên 7-8 trượng rồi rơi xuống, ngũ tạng như nát vụn. Dù thế, hắn vẫn mừng vì đã kịp che chắn cho muội muội của mình. Kaka, tiếng gọi yếu ớt của Thần Hy kéo hắn về từ cõi hỗn mang. Tiểu nữ hài đã tỉnh, đôi mắt trong veo ngấn lệ, gương mặt hoảng loạn vô cùng. Cô bé bụm miệng hắn lại, ngăn chất lỏng màu đỏ tuôn ra nhưng vô ích. Thấy vậy, Tổ Thần Hy ôm chặt lấy cổ hắn, nức nở kêu lên: "Kaka, ca không được bỏ rơi muội, ca đã hứa phải chăm sóc muội cả đời cơ mà." Tiếng khóc xé lòng của đứa trẻ khiến đất trời như cũng sầu thảm. Thần Nam cố nén cơn đau, gằn ra một nụ cười, thanh âm khản đặc vang lên nói: "Thần Hy ngoan, đừng khóc, ta không sao, phải thấy muội lớn lên, thấy muội hạnh phúc, ta tuyệt đối sẽ không rời đi." Nhưng rồi, một trận ho kịch liệt lại khiến hắn thổ ra mấy ngụm tiết canh lớn. Cùng lúc đó, hơn 100 cao thủ Tiên Võ Học viện đã ào vào, vây chặt như nêm cối. Thiên La địa võng đã giăng ra, không còn một lối thoát. Đối diện với tử cục, trong cơn tuyệt vọng cùng cực, một ý nghĩ điên cuồng lóe lên trong đầu Thần Nam. Hắn quyết định đánh cược mạng sống vào nghịch thiên thất ma đao. Đây là môn cấm kỵ đao pháp, dùng chính sinh mệnh của bản thân để đổi lấy sức mạnh nghịch thiên, đó là canh bạc cuối cùng. Nghĩ đến đây, hắn gằn giọng quát lớn: "Nghịch thiên chi pháp, cải thiên chi mệnh." Vừa dứt lời, một cảnh tượng kinh hoàng đã diễn ra, thân hình Thần Nam phiêu hốt bất định, rồi từ trong hư không, 7 đạo ma ảnh khổng lồ hiện ra, lăng không xoay chuyển. Quân hùng thất kinh, những cao thủ thành danh nhất cũng phải hít một ngụm khí lạnh. Thuật thân ngoại hóa thân trong truyền thuyết lại còn hóa ra đến 7 bản thể, chuyện này thực quá sức tưởng tượng. 7 đạo ma ảnh xoay tròn, tạo thành một lốc xoáy đen kịt, rồi đồng loạt dung nhập vào cơ thể hắn. Khi Thần Nam xuất hiện trở lại, một luồng tử khí dày đặc lập tức bao trùm toàn trường. Hắn đứng đó, thân hình như cao lớn hơn gấp bội, hai tròng mắt chỉ còn một màu đen kịt như vực sâu, không thấy lòng trắng, không một tia sinh khí, chỉ có ý niệm hủy diệt thuần túy. Lúc này, Thần Hy đã lịm đi, hắn trao cô bé cho Dương Lâm, ngữ khí băng hàn, không chút cảm tình vang lên nói: "Giúp ta chăm sóc Tiểu Hy." Dứt lời, hắn quay người, cất bước về phía Đào Nhiên. Mỗi bước chân như nệm vào lòng đất, một cuộc đối đầu bằng khí thế vô hình đã bùng nổ, chấn cho mặt đất giữa hai người nứt ra một cái hố sâu vạn dặm. Ngay khi khoảng cách song phương được rút ngắn, Thần Nam gầm lên: "Lão thất phu, nạp mạng!" Nương theo thanh âm ấy, một đao mạnh mẽ bổ xuống, hắc sắc đao vang dài gần 5 trượng, xé rách trường không. Đối diện một đòn này, lão gia hỏa Đào Nhiên biến sắc. Lão ta vội tung chưởng cản phá, nhưng đao mang của Thần Nam tự như ma quỷ, nó nuốt chửng hoàn toàn kiếm khí của lão rồi mới tan biến. Khi khói bụi mờ mịt tan đi, Đào Nhiên bị chấn lùi một bước, khí huyết sôi trào mãnh liệt. Ở phía đối diện, thân hình Thần Nam cũng mờ đi một chút, nhưng không vì thế mà hắn dừng lại. Sau tiếng nổ liên hoàn vang lên, hắn liên tiếp phách ra 6 đao. Mỗi một đao, thân ảnh hắn lại hư ảo thêm một phần, sinh mệnh lực bị rút đi không thương tiếc. Đổi lại, Đào Nhiên phải lùi 6 đại bước, khóe miệng lão phun ra một ngụm tinh huyết, nội thương đã không hề nhẹ. Sau 6 kích kinh thiên vừa rồi của Thần Nam, nửa cái quảng trường đã bị san thành bình địa, sinh mệnh đã hao tổn gần cạn. Hắn biết chỉ còn lại một đao cuối cùng, thành bại, sinh tử, tất cả dồn vào đây. Hắn quay lại, nhìn gương mặt đẫm lệ của Thần Hy, trái tim như bị bóp nghẹt, chuyển ánh mắt về phía Dương Lâm, giọng hắn vang lên nói: "Tiền bối, xin hãy chăm sóc Thần Hy, lập tức mang con bé rời khỏi nơi này." Nghe vậy, Thần Hy khóc thét lên, tiếng khóc làm lòng người tan nát. "Không, Kaka, đừng bỏ ta." Biết không thể trì hoãn, Thần Nam gầm lên một tiếng cuối cùng: "Nghịch thiên thất ma đao đệ thất đao." Một đạo đao mang 7 trượng kinh thế, mang theo toàn bộ sinh mệnh còn lại của hắn, chém thẳng xuống. Đào Nhiên cũng gầm lên, dốc toàn lực nghênh đón. Lúc này đây, tiếng nổ kinh thiên động địa vang lên, khi trời quang mây tạnh, chỉ thấy tiếng cười cuồng loạn của Đào Nhiên vang lên. Lồng ngực lão có một vết chém sâu thấy xương, nhưng lão đã đứng vững, lão đã thắng. Trước sự bàng hoàng của toàn trường, lão lớn giọng quát: "Ma công của ngươi há đủ sức thắng ta sao? Tên hung đồ đã dầu hết đèn tắt, nộp mạng đi." Lời vừa dứt, Đào Nhiên định tiến lên tung ra đòn hạ sát cuối cùng. Giữa quảng trường, Thần Nam vẫn đứng đó, khí thế hiên ngang vẫn còn, nhưng đôi mắt đã nhắm nghiền, sinh cơ hoàn toàn biến mất. Lúc này, tiếng khóc thất thanh vang lên: "Kaka!" Thần Hy dãy khỏi vòng tay Dương Lâm, tập tễnh chạy tới. Cô bé ngã rúi rụi, tay chân chảy xước, loang lổ những vết thương cùng bụi bặm. Bé con chạy lại ôm chặt lấy chân hắn, lay gọi trong vô vọng, gào khóc đến khản cả tiếng: "Kaka, huynh đừng bỏ muội, huynh mau trở về đi."
Giữa quảng trường hoang tàn, trận chiến đã kết thúc, chỉ còn lại tiếng khóc ai oán của một tiểu nữ hài và một bóng hình đứng đó, lặng im như một pho tượng vĩnh hằng. Đến đây thì cũng hết tập 46 Thần Mộ phần 3. Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để không bỏ lỡ những diễn biến hấp dẫn tiếp theo các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.